nhưng đường hạnh phúc còn đó bao nhiêu bậc thang. Tại sao anh đã dối dàng để cho em cứ phải vẫn đi tìm hoài. Thói quen của anh là hay nói dối, còn em phải ngậm ngùi nói dối với con tim. Không tin vào anh, không tin vào điều mà em đã trông thấy. Hạnh phúc là khi cả chấp phá, không phải một người phá và một người may. Và em cảm thấy em như hoài câu, những gì em dành cho anh lâu nay. Tránh em chẳng đủ vô tình nên chẳng thể quên một người đang quên. Dù tôi vì yêu anh, nhưng tình yêu ấy đã quá dài hạn.